tính sao? Mẹ cha đừng lo, tương lai sẽ có con rể ngoan hiền cùng đàn cháu thơ. Cô bà chú bảy gặp mặt anh lại hỏi khi nào thì mình mới rước dâu. Đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, trầu cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, trầu cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Ví dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em nhiều. Thì tiếp tục là để tôi vào nghi lễ. Cái lễ của con hôm nay
của chồng Đặng Tường Vương. Lễ đính hôn đã đến những gì, mọi nhà trai tương xứng lễ. Về nguyên lễ thì có bộ khai lễ dùng để trình lễ và một đôi đèn, một con cầu và hai chén rượu. Về phẩm lễ thì có 8 năm, trong đó có rượu trà, bánh trái cây, cúng kính dâng lên cúng rượu quyền có tổ. Và sau nữa, quý ông quý bà chứng minh chi lễ đã kính trình rồi, quý ông quý bà. Do sự chấp thuận của hai bên công gia, nhờ thầy chọn ngày lành tháng tốt để tiến hành đến cuộc lễ đến hôm nay, thì nam chủ hôn mang đến gồm có những âm phẩm lễ như sau. Và về nguyên lễ thì gồm có bộ khai lễ dùng để trình lễ và đôi đèn, nông cầu, hai chai rượu lễ. Về phẩm lễ thì có 8 âm, trong đó rượu trà, bánh trái cây, chúc kính dâng lên cúng của quyền. Sau nữa kính trình quý bà chứng minh chi lễ và kính trình quý bà. Kiều già ngựa ô, anh khóc đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó, thì cứ để đó có anh lo. Năm qua anh vẫn đi tìm, khi
chiếm một người yêu thương đắm chìm. Chỉ cần người đó luôn luôn hiểu anh sau nắng mưa. Đến hôm nay trước mặt anh là đó là em người anh kiếm tìm. Đến bên anh hãy nắm tay nhau chặt nhé. Qua bao nhiêu sóng gió phong ba, dành hết yêu thương mình đã cho nhau mà. Ta sẽ sống dưới một mái nhà, em mai mình cưới nhà. Anh mong chờ từng phút giây này để anh được hát những bài tình ca cho người. Và ngày mai đây em sẽ là cô dâu hiền, sẽ mãi hồn nhiên. Sau mai này dù ta có già, tình anh vẫn thế vẫn một lòng không cách xa. Trọn đời bên nhau đến khi bạc trắng mai đầu. Thời gian trôi qua anh thêm yêu em nhiều hơn. Trước mặt anh là đó là em người anh kiếm tìm. Đến bên anh hãy nắm tay nhau chặt nhé. Qua bao nhiêu sóng gió mình ra bắt cuối nhau và cơ bác còn tham hiện tiền. Sau đó là để cho cháu đi bên trung vụ để cảm ơn quý ông đã tham dự. Dành hết yêu thương mình đã cho nhau mà. Ta sẽ sống dưới một mái nhà, em mai mình cưới nhà. Anh mong chờ từng phút giây này để anh được hát những bài tình ca cho người. Và ngày mai đây em sẽ là cô dâu hiền, sẽ mãi hồn nhiên. Sau mai này dù ta có già, tình anh vẫn thế vẫn một lòng không cách xa. Trọn đời bên nhau đến khi bạc trắng mai đầu. Thời gian trôi qua anh thêm yêu em nhiều hơn. Người anh yêu ơi, anh nói em nghe. Ngày mai tình giờ sẽ có anh này, là người luôn yêu em đến suốt cuộc đời này. Anh mong chờ từng phút giây này để anh được hát những bài tình ca cho người. Và ngày mai đây em sẽ là cô dâu hiền, sẽ mãi hồn nhiên. Sau mai này dù ta có già, tình anh vẫn thế vẫn một lòng không cách xa. Cho đời bên nhau đến khi bạc trắng mai đầu. Thời gian trôi qua anh thêm yêu em nhiều hơn. Mình cưới nhau nha, mình cưới nhau nha, mình cưới nhau nha. Chẳng ý nghĩa gì, thế nên anh phải cố gắng. Bông ba ngoài kia chục năm giờ cũng đã có dư gom về quê cưới nàng. Mời em đi về quê anh, treo xuống Ba Lá, ngoài xa ra ngoài hồ ca mình cùng ta. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bãi thiên đình, nhì bãi cao đường, phù thề giao bãi đêm nay ta say ta bãi. Thần tiếp theo lên thiên đình để lấy ca chúc cho cô dâu. Dạ chúc nhật thì cùng với ông, rồi quý bà. Về thần ca chúc cho cô dâu thì nam những ngôi có mang lớn, còn có những món đồ như sau. Dạ hộp cơm, hộp tròn, là ba ly chín, gà một cặp nhẫn, hộp tròn,
và 3 ly tổng dung số học tròn là 6 ly chính. Về phần sở dây tiền là 1 cây 2 và 1 kỳ cổ là 5 chỉ và 1 vòng dầu leo lai là 4 chỉ và tổng dung số vàng là 2 cây 4, tất cả bằng vàng 24. Về phần phủ bàn của chị lễ hôm nay và lập tài để vui là 50 triệu và Nam Vũ Âu có cho cô dâu 20 triệu để mua sắm kỹ thuật và trang điểm tùy theo sở thích của cháu. Dạ, chính trình cùng với ông Vũ là cái số tiền đó tổng chung lại là 70 triệu. Dạ, chính trình xin phép quý bà kế quán bà để trình lễ sản xuất công an là xin cảm ơn quý bà. Vậy giờ tôi mời đạo đại diện hướng dẫn cho cháu dâu của Nga đây để ông sản xuất tại đây hay là vô phòng có đạo đại diện bên là gái hướng dẫn dùng. Chẳng chất dần nhà anh cứ đi bằng chân đất không sao trưởng đàn thần nhất lũ nhóc mang bên giống qua đèn cần tất lâm vô miền tây không có như còn phải dễ chỉ cần gặp đầu anh luôn luôn cho phải lễ ba con lối sớm hầu bao em tai ghế một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê vậy nào người ơi ga ghế dậy đi nè dậy ăn cái gì cho nó rồi mình lấn xe qua tới thưa mẹ cha một bài ca hay bên nhà các thông gia mời em đi về quê anh treo xuống ba lá ngoài xa đá ngoài khẩu ca mình cùng ca được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình muốn em là má của con anh là sao đây muốn em là con của tía má anh lâu dài nhất bái thiên địa vì bái cao đường phụ thể giao mãi đêm nay ta sai ta ngàn vạn anh giờ đây đã đến lúc rồi chúng ta chung một nhà thôi nơi đâu bình yên bằng tình yêu của anh đối với em không một câu dối gian muốn em là má của con anh là sao đây muốn em là con của tía má anh lâu dài nhất bái thiên địa nhì bái cao đường cụ thể giao bái đêm nay ta say ta bái thắng hai sông cũng lội mấy đèo anh cũng qua mấy đèo cũng qua chứ thương em nào ngại chi đường xa anh ước mong sao hai đứa chung một nhà dù đường gặp gần anh dắt em đi nhọc nhằn nào đâu xa chi cần ta chung lòng nguyện thề trọn đời mặn nồng dậy tơ hồng dệt mộng quyên ương về nhà trong một ngày lành cho đôi mình đẹp tình yêu thương chẳng chờ gì nữa em ơi mình làm đám cưới nhanh thôi bà con cô bác hai bên cứ mong ngày ta sánh đôi cầu cao xin lễ sang thăm giờ lành thanh tốt hai lắm là đẹp cuộc tình cho đôi mình bạc đầu chấm đơm rồi giờ em tính sao rồi giờ em tính sao rồi giờ em tính sao tính sao tính sao rồi giờ em tính sao rồi giờ em tính sao rồi giờ em tính sao tính sao tính sao
Bảo. Bảo sao nè? Người ta thường bảo yêu là phải nói, giống như là đói thì mình phải ăn. Nhưng anh thích em mà em không chịu, tình hình hiện tại có vẻ khá cằn. Cứ nghĩ về em bao đêm thao thức nè, bứt rứt bần thân tay chân nè. Anh thương là thương em thiệt nhưng mà còn chưa biết ngày nào em mừng. Alo. Cho anh hỏi là mấy giờ em ngủ, để anh thủ sẵn trước mấy đường canh. Tội đi chơi một mình mà không ngủ, đêm nay lạng quạng trong mơ lại gặp anh. Đâu có ngại gì đâu, mấy sông anh cũng lội, dù mấy núi mấy đèo anh cũng qua. Bởi vì thương nên là anh chấp hết cho chọn chữ tình chữ nghĩa của đôi ta em ơi. Nhập gần anh dắt em đi, nhọc nhằn nào đâu xá chi chi cần ta chung lòng. Nguyện thề trọn đời mặn nồng dậy tơ hồng dệt mộng quyến ương. Trong một ngày lành cho đôi mình đẹp tình yêu thương. Chần chờ gì nữa em ơi, mình làm đám cưới nhanh thôi. Bà con cô bác hai bên cứ mong ngày ta sánh đôi. Cầu cao xin lễ sang thăm, giờ lành tháng tốt 25 là đẹp cuộc tình cho đôi mình bạc đầu trăm năm. Xin em chớ lo, dẫu còn nắng mưa dài dầu, dù giật đôi dù sao rơi, anh thương em nhớ anh nhớ. Và gái và bên dưới ta gặp nhà đây, từ nhân hôm nay là ngày lễ thành hôn đính hôn của hai cháu, thì ông nữ của ông cũng cho chú hai cháu một món quà. Thì bên dưới đó thì xin mời chú bốc thầy. Làm sao dù cho có sang giàu, thế nên anh về anh thưa má ba hẹn ngày đi qua nhà em xin giới thiệu cho anh nhau biết tôi đang học ngày nãy ngày nay. Ngày nãy thì chú rể cho tụi với con bác ở nhà gái ngồi, giờ đến con ông xin mời. Mình nhìn má cho xin tới mình luôn bà ơi. Đứng sát vô nghĩa ơi. Em, anh thương em thương nhất trên đời, dù giật đôi sao giờ anh để chẳng dối nửa lời. Ngọt vui mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một. Rồi mình tòa tè tu tí mai sau đón thêm đàn con. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm. Chọn một ngày lành trong năm, anh sẽ qua anh rước em về. Và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Đinh đang phao nổ rộn đại từ đây tiếp xe theo cha. Nếu như cuộc đời này không có em thì anh đây biết xong làm sao dù cho có xa. Và cô có tiếp theo là cái phần
hôm nay giữa học hai bên có ông chủ ông bà cô bác bên nhà là nhà biên đoàn giải thảo bên nhà nhà là vô thì hôm nay là cũng là ngày làm tháng tốt tôi gợi ý lên là cho hai cháu giỏ bắt đầu luôn thực hay thì hồi nãy có tham khảo nhà gái bên nhà gái đồng ý rồi. Anh về anh thưa má ba hẹn ngày đi qua nhà em xin kết tình mà thông gia em mới bằng lòng đi em anh thương em thương nhất trên đời dù giật đôi sao giờ anh để chẳng dối nửa lời ngọt vui mình cùng chia sớt ta thương nhau trước sau như một rồi mình tò te tu tí mai sau đón em thằng cu em ơi anh thương em lắm tay đâu đưa đây anh nắm cho một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh đưa em về và đáp cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê đinh đang tàu nổ rôn đang từ đây tiếp xe theo cha vô là vô là vô ngày vui mình cùng đừng ly dòng tay phu thế càng chén ru tình tình là tình say là say là say ngày vui mình cùng say đi để năm sau mình đón bé trai đầu lòng em ơi anh thương em lắm tay đâu đưa đây anh nắm chọn một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh đưa em về nhà đám cưới trên đường quê đi chợ công đức sanh thành thì hôm nay chị đưa con đây với sự chứng kiến của ông bà cô bác hai bên để cho hai gia đình uống chung rượu lễ và cho cháu với xã hai xã để đền đáp công ơn dưỡng dục sanh thành và hôm nay để cho hai thông gia gọi là xuân xuân gia chứ không còn là anh bảy anh tám gì nữa hai cháu được phép kêu cha mẹ hôm nay thì nhà xin hai gia đình chuẩn bị chào con em vẫn nhớ như in giây phút
gặp. Anh đẹp trai em nhìn mãi nhưng lòng vẫn e ngại. Anh vẫn nhớ bao nhiêu cảm xúc lần đầu hẹn hò. Em thật xinh anh lặng thinh cứ mãi ngắm nhìn. Hôm nay ơi sao thật vui. Hôm nay hai ta thành đôi. Hôm nay ta đeo nhẫn cưới suốt đời. Hôm nay ơi sao thật vui. Nâng ly lên với người ơi. Nâng ly lên cho ngày cưới chúng tôi. I'm gonna say, I'm gonna say, you're gonna say, you're gonna say, we're gonna stay together, together forever. I'm gonna say, I'm gonna say, you're gonna say, you're gonna say, we're gonna stay together, together forever. Mong hôm nay đến ngày mình mong đợi. Em mặc váy hoa cầm tay nôn nao thế này. Nhanh thật nhanh hôm nay đã đến. Vui. Hôm nay hai ta thành đôi. Hôm nay ta đeo nhẫn cưới suốt đời. Hôm nay yêu sao thật vui. Nâng ly lên một người ơi. Nâng ly lên cho ngày cưới chúng tôi. I'm gonna say, I'm gonna say, you're gonna say, you're gonna say, we're gonna stay together, together forever. I'm gonna say, I'm gonna say, you're gonna say, you're gonna say, we're gonna stay together, together forever. Nào hãy đưa về bên trái, nhấc tay lên nào hãy đưa về bên phải, nhấc tay lên nào chúng ta cùng nhau nhảy, nhấc tay lên nào chúng ta cùng nhau quẩy. Biết đến cho tôi là biết đến party, là biết đến ngày vui nào ta cùng nâng ly. Nào hãy bắt nhịp lên có đông như trong CD. Nào hãy vui lên đi cùng mong ta thắng và đồng nhảy. I'm gonna say, you're gonna say, you're gonna say, we're gonna stay together, together forever. I'm gonna say, I'm gonna say, you're gonna say, you're gonna say, we're gonna stay together, together forever. Không khí tăng hôn linh đình, ai cũng xì xăm đôi mình. Nhìn tụi nó tinh bởi bên à. Nhậu sáng đêm rượu năm lít bia 50 lon. Động phòng ăn ai lo cút lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta nay thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèn vui. Lo măng ăn không là tiêu, anh em chi cút đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu. Hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai bưng mâm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về kết tình chăm.
năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ yêu đâu. Yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo, kề bên em luôn luôn có anh. Thề một câu luôn khi yêu là cười. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu. Hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng lắm. Coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khách tình trăm năm. Ôm anh vào lòng, nhìn anh xem anh có giống đang đùa không. Ngày ta cùng nhau nắm lấy đôi cánh tay, là sắp về chung mái ấm bên nhau mỗi ngày. Đặt đôi bàn tay lên đây anh trao, nhắn cưới cho em ngày. Ngày mai bình minh thâu sắc chia anh với em, nhà trao nụ hôn. Trong đôi